Các bạn, ngày hôm nay mình sẽ đưa các bạn đi thăm cái tiệm của anh Brian Toàn Nguyễn nha. Thì tiệm này là một trong những tiệm nail lớn nhất nước Mỹ các bạn. Thì mình sẽ quay cho các bạn cùng xem nhé. Đây các bạn, đây là bên ngoài đây, các bạn nhìn cái size nè. Milano Nail Spa The Hay. Tổng cộng là có 3 cái space nha các bạn. Và hiện tại mình đang vô là giờ này là mới bắt đầu mở cửa thôi. Thì một lát nữa mình sẽ quay cho các bạn coi về cái lượng khách kinh khủng như thế nào. Đây là bàn làm chân, làm tay nha các bạn. Còn đây là cái quầy tính tiền reception đây. Thì gần tới mùa pho cho nên tiệm trang trí rất là nhiều pumpkin nè mọi người. Tiệm này thì có 6 phòng làm chân. Đây là một phòng. Thì bên đây là một cái chỗ làm tay nữa này các bạn. 2 chỗ làm tay. Và tiệm thì có tổng cộng là 6 phòng. Đây là cái phòng chính giữa đây các bạn. Phòng chính giữa này là tổng cộng có 21 ghế. Một bên đây là 10 ghế. Bên đây là 21. Bên đây là 11 ghế. Các bạn đi qua bên đây á, thì bên đây có 2 phòng, 3 phòng nữa đây. Bên đây có 3 phòng làm chân nữa các bạn. Đây là phòng đầu đấy. Họ đang vệ sinh cho nên để ghế hơi bị lộn xộn tí. 2, 4, 6 6 ghế là phòng này 12 ghế các bạn. Thì sáng nào họ cũng làm vệ sinh cả cho nên các bạn vô trong tiệm rất là thơm. Hai mama. Đây cũng 12 ghế đây các bạn. Bà mama đã đang lau nhà. Và dưới đây một phòng nữa các bạn. Có 3 phòng. Phòng chính giữa và bên kia 2 phòng nữa. Bên đây 2 phòng và yếu giải là 7 ghế là 14 ghế một phòng nữa. Tiệm thì cứ mỗi một mùa là sẽ trang trí khác nhau các bạn. Đây là một phòng nữa này. Mỗi bên là 7 ghế nữa là 14 ghế phòng này luôn. Tiệm thì buổi sáng vô rất là thơm các bạn. Tiệm luôn thơm phức à. Khi mà các bạn vô cửa là không có nghe mùi neo đâu. Cầu trước xong rồi cầu sau nữa có kết quả liền luôn. Bên đây là một dãy làm tay nữa nè các bạn. Tiệm thì hiện tại bây giờ là có tổng cộng là 150 thợ các bạn. Tiệm này được coi là tiệm lớn nhất nước Mỹ rồi. Các bạn thấy trang trí rất là đẹp luôn. Nhưng mà thường thì mùa Christmas thì sẽ trang trí đẹp hơn các bạn. Đây là cái quầy tính tiền đây. Các bạn vô trong một cái tiệm này thì các bạn không ngửi được mùi nail đâu. Nó hoàn toàn khác với những tiệm nail bình thường các bạn. Vô là thơm như khách sạn vậy đó. Tiệm thì lúc nào cũng được lau chùi liên tục các bạn. Đây. Sáng sớm là phải lau dọn và mỗi ngày là đều phải lau chùi sàn nhà liên tục các bạn. Giờ này thầy thợ mới bắt đầu vô thôi. Đây màu để phía sau đây các bạn. Tiệm thì có tổng cộng là 4 cái nhà vệ sinh. Đây các bạn, đây là cái nhà vệ sinh đây. Rất là đẹp luôn đó. Khi mà các bạn vô trong nhà vệ sinh này thì thơm phức luôn các bạn. Này được trang trí mùa pho nữa nè. Và cái điều đặc biệt trong cái restroom này là cái bồn cầu. Để các bạn thấy bồn cầu rất là đặc biệt luôn. Nó có một cái remote riêng nữa nè. Thì remote này là để bấm xả nước nè các bạn. Và ở dưới cái bồn cầu thì nó có cái máy sưởi luôn. Khi mà các bạn ngồi xuống đây ấm lắm. Đấy. Không? Tiệm được trang bị rất là công nghệ luôn. Và vô trong đây các bạn thấy nhiệt độ. Đấy, thì cái bồn cầu ngồi này nó rất là ấm. Vô trong cái restroom cực kỳ thơm các bạn. Mà không nghĩ restroom đâu, còn nguyên cái tiệm luôn. Tiệm thì có 4 cái restroom giống như vậy các bạn.
tiệm nail mà các bạn vô tưởng là khách sạn không á, tại vì nó rất là thơm. Tiệm này hiện tại là có 150 thợ nha các bạn, và một ngày là đón tiếp trên 1000 lượt khách đó. Bây giờ khách bắt đầu vô đây các bạn. Bây giờ này mới có 9 giờ thôi, đây các bạn ha, mới 9 giờ thôi thì thợ bắt đầu vô. Thì lát nữa mình sẽ quay cho các bạn coi là cái cảnh tượng mà cái tiệm nó đông như thế nào nha. A few moments later. Đây các bạn, thì bây giờ thì tất cả các phòng đã đầy rồi nè. Thì tiệm có tổng cộng là 6 phòng, đấy các bạn thấy không? Tất cả các phòng đều có đầy khách hết rồi, ghế nào cũng có khách hết. Các bạn thấy đông cỡ nào chưa? Đó, đông chật kín luôn nè. Nào là người làm tay, người làm chân, thì tiệm này thì đa phần là thợ họ phải làm xem tham mọi người, tức là làm một lượt cái tay và cái chân luôn, tại vì nó quá đông đi, cho nên không thể nào mà chứa hết tất cả các bàn đâu. Thì những cái bàn thì đã đầy rồi, phải đợi khách làm xong thì mới bỏ lên bàn để làm, thì không đủ chỗ đâu các bạn, cho nên tất cả các ghế đều phải làm xem tham hết. Chỗ nào cũng có thợ ngồi kế bên để làm tay hết các bạn. Và khách ở đây thì họ cũng đã quen với cái dịch vụ như vậy rồi, làm chân và làm tay cùng nhau cùng một lúc một. Thì ở đây các bạn thấy không, đây là lượng khách họ vô ào ạt luôn nè các bạn. Thì ở đây thì ngoại trừ reception thì có 10 mấy người reception các bạn, và tính tiền thì có tới 4 máy để tính tiền lần, mà 4 máy tính tiền thì cũng phải get line luôn, chứ không thể nào mà đứng vô là để tính tiền liền được, không thể nào. Đấy các bạn thấy không, đây là phòng giữa nè, cái phòng mà có 21 ghế nè các bạn, đó cũng đầy kín bít hết nè các bạn thấy không. Mà nội và những cái người mà clean up của tiệm á, là cũng 6-7 người clean up rồi các bạn, chứ không thể nào một người 2 người được, tại vì nó quá rộng đi. Và cái dịch vụ là bắt buộc chúng ta là phải dọn dẹp sạch sẽ sau khi mà khách hàng đã làm xong, cho nên cái ghế hoặc là cái bàn thì đều có người dọn dẹp sau khi mà đã phục vụ một người khách xong mọi người. Đấy là những em mà reception nè, đây là reception luôn nè, thì những em reception dẫn khách vô. Và đây là trên bàn đấy các bạn, đấy bàn thì cũng đầy hết nè. Thì nhiều lúc các bạn thấy một bàn 2 bàn còn trống là tại vì thợ đã đi làm xem tham ở dưới hết rồi. Thì thường những cái bàn này là chỉ dùng những cái lúc mà quá bận đi, không còn chỗ mà để chứa khách nữa thì có thể ngồi lên bàn để làm. Ngoại trừ ra thì chỉ ngồi trên những cái ghế làm chân này các bạn thấy không, đó thợ làm xem tham luôn. Đây là những người clean up nè, họ lau sàn nhà, lau liên tục các bạn, những chỗ nào mà có dơ bẩn là lau và dọn dẹp ngay lập tức. Đây các bạn thấy đóng khăn không, nhìn hết hồn luôn. Còn đây là những cái bipper này các bạn thấy không, bao nhiêu cái bipper đây, thì thợ nào làm thì đã cắm cái bipper lên đây và đi làm nè. Đó các bạn thấy không, bao nhiêu thợ đang làm trong lúc này nè. Đó thì cái lượng thợ ở đây là 150 thợ các bạn. Và khách thì thôi hỏi nói nó kinh khủng thật, ra vô như một cái chợ. Và đây là dọn dẹp nè các bạn, cô dọn dẹp này là dọn dẹp cái ghế khách hồi vừa mới làm xong. Sau khi làm xong là sẽ có một cô dọn dẹp như vậy đi lại, đó là cô dọn dẹp thứ hai nữa kìa. Ở đây là dọn dẹp là 6-7 người các bạn. Tại vì quá đông đi, không thể nào một người 2 người làm được, và phải giữ cho cái tiệm sạch sẽ và lau chùi dọn dẹp liên tục. Cô này thì đang sắp cái đây các bạn thấy không, đấy khách làm chân nè, làm chân xong rồi hết rồi ra tính tiền nè các bạn. Đây là làm xem tham, làm chân và tay cùng một lúc một, rồi giờ ra đứng xếp hàng để tính tiền nè. Các bạn thấy không, xếp hàng để tính tiền. Thử hỏi có tiệm nail nào mà ở trên nước Mỹ này mà làm xong mà đi ra mà phải xếp hàng tính tiền như thế này không bạn? Không có đúng không? Có nhiều bạn nói là cái tiệm này thì có thật sự là đông như vậy không? Mà thật sự nó đông kinh khủng các bạn. Các bạn thấy cái lượng khách vô mà mình ngợp luôn á. Mình đứng mình quay thôi mà mình thấy cái lượng khách vô mà mình ngợp luôn. Nhớ nội tính tiền cũng phải xếp hàng nè. Và bên kia còn 2 máy tính tiền bên kia nữa. Và một dãy bên đây là một dãy tính tiền riêng nè các bạn. Đó, sau khi khách hàng làm xong là phải ra đứng xếp hàng như vậy tính tiền nè. Nó thợ thì quá trời thợ luôn các bạn. Các bạn đi chỗ nào các bạn thấy thợ cả, tại vì quá trời đông đi.
150 người, mà lúc nào 150 người này cũng có công việc làm từ sáng tới chiều liên tục như vậy các bạn. Thì thử hỏi cái lượng khách của khu vực này như thế nào. Và cái tiệm này các bạn nghĩ đi, 100 ghế làm chân thì phục vụ cho 100 lượt khách cùng một lúc một. Đấy, các bạn nhìn nha. Đó, quá trời đông nè, thấy không? Đây là cái tiệm hai. Đây là cái phòng mà mình nói với các bạn, 21 ghế nè, phòng chính giữa nè, phòng này phòng bự nhất. Và những cái phòng kia là 14 ghế, 16 ghế. Và còn đây là một phòng bự và còn 5 phòng nhỏ nữa các bạn. Ở dưới đây cũng 14 ghế đây các bạn. Thường thì những cái tiệm nail bình thường thì tầm khoảng mười mấy ghế là cùng, đúng không các bạn? Và tiệm bự đi nữa thì cũng tầm 30 mấy ghế là cùng. Nhưng riêng tiệm này là 100 ghế các bạn. Còn đây nó quá kinh khủng rồi. Đấy là những cô reception đứng nè, đó, đứng sẵn, trực sẵn, khách cần là có reception ngay lập tức các bạn. Phục vụ giống như một bào hoàng vậy đó. Nếu các bạn thấy không? Tiệm lúc nào cũng luôn luôn sạch sẽ. Cái tiệm này đặc biệt lắm rồi. Các bạn bước vô không có nghe mùi nail đâu nha. Những cái tiệm khác mà các bạn bước vô một cái tiệm làm nail là có một cái mùi đặc trưng, đó là mùi nail, đúng không các bạn? Mùi của những cái liquid và acetone. Còn riêng tiệm này thì các bạn bước vô là nó gió thơm thôi. Nó thơm một cái mùi rất là đặc biệt các bạn. Nó dịu, nó thơm nguyên cái tiệm luôn nha, chứ không phải là một phòng đâu nha. Nguyên một cái tiệm khi mà các bạn đã bước vô cửa là các bạn đi từ đầu cuối đến cuối, kể cả restroom luôn nữa. Các bạn vô restroom luôn nữa cũng thơm cực kỳ. Có một cái mùi rất là đặc biệt và cái mùi thơm nó giống như một cái khách sạn vậy các bạn. Đó là những cái gì mà mình muốn chia sẻ với các bạn để các bạn nói là tiệm này đông cỡ nào. Thì đó là những cái video mà ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn. Đấy, các bạn nhìn đi, nhìn sơ qua thôi. Đây là những video mà mình tóm tắt lại một lần nữa nè. Nhìn nó đông kinh khủng không các bạn? Quá đông đi. Đấy là một cái tiệm nail tên là Milano Nail Spa The Hay ở Houston, tiệm của anh Brian Toàn Nguyễn các bạn. Khi nào các bạn mà có đến Houston thì các bạn có thể ghé tiệm này để làm chân, tay, để trải nghiệm cho biết nha các bạn. Thôi thì video này mình sẽ tạm dừng và kết thúc ở đây nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Hy vọng là các bạn sẽ thích video của mình. Đừng quên ấn nút like, share và đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn, để mình có thể có thêm động lực để chia sẻ nhiều video cho các bạn cùng xem nữa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.